Tôi là Khang, tôi 21 tuổi. Tôi đã không còn cảm nhận được cuộc sống xung quanh rộn rã như thế nào kể từ sau một tai nạn cách đây vài năm. Nói cho dễ hiểu, tôi bị điếc. Tôi may mắn được nhận vào làm ở một cửa hàng pizza trong thành phố. Công việc cũng không có gì gọi là khó khăn, ngoại trừ khả năng giao tiếp. Tôi không thể nghe những gì người khác nói, nên tôi phải cố gắng nhìn rõ từng câu, từng chữ từ miệng họ. Mọi thứ thật tệ. Đối với tôi thật tệ. Tôi ước tôi có thể lại được nghe tiếng xe cộ ồn ào, tiếng người bán hàng rong, hay thậm chí cả những âm thanh bình thường nhất của cuộc sống. Câu chuyện tôi kể bạn nghe bây giờ không phải chuyện cổ tích, đơn giản chỉ là câu chuyện về một chàng trai đi tìm lại âm thanh cho chính bản thân mình. Tôi vẫn đi giao hàng như mọi ngày. Khách hàng hôm nay của tôi là một cô gái, một cô gái đặc biệt. Cô ấy cũng là người khuyết tật như tôi. Thế nhưng khác với tôi, cô ấy vẫn có thể nghe được, nhưng lại không thể nhìn được những thứ xung quanh. Bạn có tin vào định mệnh không? Định mệnh của tôi chính là cô gái ấy. Nếu như ngày hôm đó tôi không quên lấy tiền pizza, có lẽ tôi đã không thể nói chuyện với cô ta. Nếu như ngày hôm đó tôi không nói chuyện với cô gái ấy, có lẽ suốt đời tôi vẫn tin là mọi âm thanh đã rời xa mình. Tôi gặp cô ấy thường xuyên hơn. Mỗi ngày tôi trò chuyện với cô ấy nhiều hơn. Âm thanh và màu sắc đã không còn là rào cản với chúng tôi nữa. Bạn biết đấy, nếu Thượng Đế tạo ra bạn thiếu đi một thứ gì đó, thì bạn sẽ luôn được bù đắp lại một thứ khác. Chỉ là bạn có nhận ra hay không mà thôi. Hôm nay tôi vẫn đi giao pizza tới cho cô ấy như mọi ngày. Nhưng phép màu có vẻ đã chấm dứt. Cô ấy đã chuyển đi cùng với gia đình. Có lẽ quá đột ngột nên cô ấy không kịp báo cho tôi biết, hoặc có thể cô ấy không hề muốn cho tôi biết. Nhưng cô ấy đối với tôi vẫn là một phép màu. Nhờ có cô ấy tôi mới có thể cảm nhận được âm thanh xung quanh mình đẹp đẽ đến nhường nào. Âm thanh đối với tôi không đơn thuần chỉ là thứ nghe được nữa, mà còn là thứ có thể nhìn thấy được và cảm nhận được. Đừng mặc cảm vì những gì bạn mất, hãy hạnh phúc vì những gì bạn đang có.